Lời cầu hôn của Lâm Canh Tân có thành công không? Khi Triệu Lệ Dĩnh không còn coi trọng chuyện tình cảm nữa. Ngày 20 tháng 5 năm ngoái, studio của Lâm Canh Tân đã đăng tải dòng trạng thái đang theo đuổi, thứ năm sẽ đến, kèm theo bức ảnh anh ở Trùng Khánh đeo ốp lưng điện thoại theo chủ đề Tây Du Ký, ngay lập tức gây sốt cộng đồng mạng. Người hâm mộ cặp đôi háo hức giải mã bài thơ bí ẩn này, kết luận rằng Lâm Canh Tân đến phim trường của Triệu Lệ Dĩnh vì tình yêu. Nhưng sự thật nhanh chóng được hé lộ, hai người đến Trùng Khánh cùng nhau chỉ để tham dự tiệc mừng Tây Du Ký. Lâm Canh Tân đã điều phối lịch trình của đoàn làm phim, và thông điệp này là một tuyên ngôn thương hiệu chuẩn mực. Đằng sau sự hiểu lầm này là nỗi ám ảnh của khán giả với các cặp đôi trên màn ảnh, quên mất rằng Triệu Lệ Dĩnh từ lâu đã không còn dựa vào xì căng đan để thu hút sự chú ý. Người hâm mộ đã đào bới những video tương tác của Lâm Canh Tân, thu thập các clip theo chủ đề cặp đôi, và thậm chí còn diễn giải những chiếc cốc họ trao đổi, được khắc họa hình phượng hoàng xanh và phượng hoàng lửa, như một lời thề nguyện, tình yêu trọn đời. Trang phục của Triệu Lệ Dĩnh với họa tiết, lâm cầu, và chiếc nhẫn đeo ở ngón áp út trong ảnh sinh nhật của Lâm Canh Tân đều được coi là những cử chỉ ngọt ngào tinh tế. Một người phụ nữ đứng im, tay che miệng, ánh mắt khó đoán. Những bức ảnh ấy lan truyền với tốc độ chóng mặt. Người hâm mộ, Sở Kiều chuyện, như vỡ òa hy vọng. Phải chăng Vũ Văn Nguyệt cuối cùng cũng tìm được Sở Kiều ngoài đời thực? Nhưng chỉ vài ngày sau, một nguồn tin thân cận với Triệu Lệ Dĩnh lại tiết lộ, cô ấy không trả lời, cũng không gật đầu. Triệu Lệ Dĩnh không còn là cô gái tuổi đôi mươi tin vào câu chuyện cổ tích. Năm 2018, cô từng bước vào hôn nhân với Phùng Thiệu Phong, mối quan hệ tưởng chừng viên mãn nhưng nhanh chóng tan vỡ chỉ sau 3 năm. Ly hôn, làm mẹ đơn thân, và tiếp tục sự nghiệp với áp lực gấp đôi. Triệu Lệ Dĩnh đã học được rằng tình cảm không phải thứ duy nhất định nghĩa hạnh phúc. Người phụ nữ ấy giờ đây nhìn tình yêu với đôi mắt tỉnh táo, thậm chí đôi khi là lạnh lùng. Với cô, một lời cầu hôn đẹp không còn đủ để thay đổi quyết định sống độc lập. Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh quen nhau qua Sở Kiều chuyện năm 2017. Khi ấy, họ như một cặp đôi định mệnh trên màn ảnh. Nhưng sau tiếng hò reo của khán giả, là khoảng lặng của hai tâm hồn chưa bao giờ dám bước qua ranh giới, bạn diễn. Lâm Canh Tân từng định ngỏ lời sau khi bộ phim kết thúc, nhưng anh chần chừ. Anh nghĩ, cô đang ở đỉnh cao sự nghiệp. Anh nghĩ, nếu nói ra, có thể mất đi tình bạn đẹp. Và anh nghĩ, sẽ còn nhiều cơ hội khác. Nhưng đời vốn chẳng chờ đợi ai. Cơ hội qua đi, và một ngày nọ, anh đọc báo thấy tin Triệu Lệ Dĩnh kết hôn. 3 năm sau, cô ly hôn. Tin ấy đến với Lâm Canh Tân như một cơn sóng vừa hy vọng vừa xót xa. Anh biết mình không thể đến với cô ngay lập tức vì đó là lúc cô cần hồi phục, không phải lúc bắt đầu một mối quan hệ mới. Anh chọn cách ở bên, âm thầm. Những lần cùng dự sự kiện, ánh mắt họ chạm nhau nhưng không kéo dài. Những tin nhắn hỏi thăm về sức khỏe con trai cô, về các dự án phim mới, tất cả đều giản dị, không vượt giới hạn. Nhưng trong lòng Lâm Canh Tân, ngọn lửa chưa bao giờ tắt. Tháng 9, bạn chung của họ tổ chức tiệc sinh nhật, mời một nhóm nhỏ bạn bè thân thiết. Không biết do men rượu hay do can đảm tích tụ nhiều năm, Lâm Canh Tân đã chuẩn bị một chiếc nhẫn, lặng lẽ bỏ vào túi. Anh không định cầu hôn rầm rộ, chỉ đơn giản là khi tiệc gần tàn, mọi người trò chuyện thưa dần, anh sẽ tìm một góc yên tĩnh, mời cô đến, và nói điều anh giữ trong lòng suốt 8 năm. Và đúng như dự định, khi ánh đèn đã dịu, mọi người phân tán, anh bước lại gần, ánh mắt kiên định. Tiểu Dĩnh, chúng ta đã bỏ lỡ một lần, anh không muốn bỏ lỡ lần nữa. Gả cho anh nhé. Triệu Lệ Dĩnh đứng im, bàn tay khẽ run nhưng ánh mắt lại rất vững vàng. Cô nhìn anh, rồi nhìn chiếc nhẫn nhỏ trong lòng bàn tay anh. Cô không cười, cũng không khóc, chỉ im lặng đến mức tiếng nhạc nền trong phòng như vang rõ hơn, từng nhịp tim của anh như gõ vào lồng ngực. Cuối cùng, cô chỉ nói một câu, Tân à, em đã không còn coi trọng chuyện tình cảm như trước nữa. Câu nói ấy nhẹ nhàng, nhưng với Lâm Canh Tân, nó như một cơn gió lạnh thổi tắt mọi ngọn lửa. Không phải vì anh không đủ tốt, mà vì cô đã đi qua những sóng gió khiến trái tim mình khép lại. Cô chọn sự độc lập, chọn con trai, chọn công việc. Tình yêu với cô lúc này chỉ là một phần nhỏ, không còn đủ sức nặng để thay đổi mọi thứ. Anh hiểu, và vì yêu, anh không muốn ép buộc. Buổi tiệc hôm ấy, không biết ai đã lén chụp khoảnh khắc anh quỳ xuống. Những bức ảnh mờ nhòe lan ra ngoài,
kèm theo hàng loạt tiêu đề giật gân. Lâm Canh Tân cầu hôn Triệu Lệ Dĩnh, nhận cái kết bất ngờ. CP Sở Kiều Vũ Văn Nguyệt ngoài đời thất bại. Phía quản lý của cả hai nhanh chóng phủ nhận, nói rằng chỉ là trò đùa giữa bạn bè. Nhưng fan lâu năm thì hiểu, đó không phải trò đùa. Có những lời tỏ tình, nếu nói sớm hơn, có thể đổi cả một đời. Nhưng nếu để quá muộn, người nghe đã không còn là người xưa nữa. Triệu Lệ Dĩnh từng là cô gái có thể rung động trước một bó hoa hay một lời hứa. Nhưng trải qua hôn nhân và tan vỡ, cô chọn tin vào chính mình hơn là vào một ai khác. Lâm Canh Tân hiểu, nhưng vẫn tiếc, dù câu trả lời không như mong đợi, nhưng mối quan hệ giữa họ không rạn nứt. Họ vẫn thỉnh thoảng gặp nhau ở sự kiện, vẫn mỉm cười chào nhau, vẫn hỏi thăm về công việc. Chỉ khác một điều, giữa họ giờ có một ký ức mà cả hai đều không nhắc lại. Rời buổi tiệc hôm ấy, Lâm Canh Tân lái xe chậm qua từng con phố, trong đầu vang lên câu nói cuối của cô. Anh biết mình không thể thay đổi quyết định của cô ngay lúc này. Nhưng anh cũng biết, yêu một người không nhất thiết phải ở bên người đó. Anh tự hứa, nếu em cần, anh vẫn sẽ ở đây. Dù là bạn hay là gì khác, anh vẫn chờ. Không ai biết 5 năm, 10 năm nữa sẽ ra sao. Có thể họ vẫn chỉ là bạn. Cũng có thể một ngày nào đó, khi trái tim cô đã nguôi những vết thương cũ, lời cầu hôn sẽ lại được nhắc đến và khi ấy, câu trả lời sẽ khác. Nhưng hiện tại, câu trả lời đã rõ. Lời cầu hôn của Lâm Canh Tân không thành công, không phải vì anh không xứng, mà vì thời điểm không còn phù hợp. Câu chuyện của họ giống như đoạn kết của Sở Kiều Truyện, một cái ôm dang dở, một cái kết bỏ lửng. Người xem vừa tiếc nuối, vừa hy vọng vào một phép màu ở phần tiếp theo. Cũng như ngoài đời, khán giả vẫn nuôi một giấc mơ, rằng một ngày nào đó, Sở Kiều và Vũ Văn Nguyệt sẽ không chỉ gặp nhau trên màn ảnh. Từ câu chuyện này, người ta mới nhận ra, yêu thôi chưa đủ, mà còn cần đúng thời điểm. Một người có thể đã từng rất coi trọng tình yêu, nhưng sau những biến cố, họ sẽ thay đổi. Và đôi khi, yêu một người không có nghĩa là buộc người ấy phải ở bên mình. Lời cầu hôn của Lâm Canh Tân không thành công, nhưng lại trở thành một ký ức đẹp dẫu buồn, vẫn ấm áp. Với fan, câu chuyện này không phải dấu chấm hết, mà là một dấu 3 chấm, để hy vọng vẫn còn. Ngay cả ánh mắt giao nhau giữa hai người khi cùng ăn một bát mì trên trường quay, Phượng Hoàng, và tại đêm Weibo, cũng được phân tích từng khung hình như bằng chứng của một mối quan hệ nồng nàn. Nhưng thực tế, Lâm Canh Tân từng bị đồn đoán có hơn 10 người bạn gái, từ diễn viên, người nổi tiếng trên mạng cho đến những người giàu có đời thứ hai. Anh thậm chí còn bị bắt gặp hẹn hò với thần tượng 25 tuổi Sirui. Thái độ của Triệu Lệ Dĩnh với Lâm Canh Tân tại các sự kiện gần như lạnh nhạt. Cô cố tình giữ khoảng cách khi chụp ảnh và chỉ gọi anh là đối tác trong các cuộc phỏng vấn. Phản ứng lạnh lùng của Triệu Lệ Dĩnh trước những tin đồn này đã nói lên tất cả. Khi tin đồn về lời cầu hôn của Lâm Canh Tân tràn lan trên mạng, hãng phim của cô đã ra thông cáo bác bỏ, thậm chí còn gắn nhãn ảnh chụp chung của hai người là bạn bè. Ekip của Vương Nhất Bác cũng nhanh chóng phủ nhận tin đồn tình cảm xoay quanh bộ phim Phi huyền thoại. Sự quyết đoán này bắt nguồn từ sự thay đổi của cô sau khi trải qua những thăng trầm của hôn nhân. Sau khi ly hôn, cô không lợi dụng chuyện tình cảm để quảng bá, mà hòa nhập một cách liền mạch với dàn diễn viên của Hoang Dã và Hổ Lang Lộ để các nhân vật của mình tự lên tiếng. Năm 2025, ngay cả sau khi mối quan hệ mới của cô được công khai, cô vẫn tập trung quảng bá cho bộ phim truyền hình ly kỳ Thế giới trong mơ, với phương châm tình yêu không cản trở sự nghiệp, là minh chứng rõ ràng nhất cho những giá trị của cô. Trong Gió thổi nửa mùa hạ, cô vào vai Từ Bán Hạ, lèo lái ngành công nghiệp thép vốn do nam giới thống trị, quyến rũ khán giả chỉ bằng một nụ cười chế nhạo trên bàn đàm phán. Trong Điều 20, Hắc Tú Bình, một bà mẹ câm điếc không lời thoại, khiến khán giả rơi nước mắt chỉ bằng cử chỉ và ánh mắt. Trong Hoa Hướng Dương, Cao Nguyệt Tường, người đã từ bỏ vai diễn để cứu con gái, kéo một chiếc xe chở phế liệu mà không hề trang điểm, phơi bày những khó khăn của những người phụ nữ ở tầng lớp dưới đáy xã hội. 3 vai diễn này đã mang về cho cô đề cử nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại giải thưởng Phi Thiên, giải Kim Kê và Bách Hoa, và cô đã càn quét phòng vé Tết Thanh Minh 2025 với doanh thu 680 triệu nhân dân tệ. Từ con sâu làm giàu nồi canh trở thành ông trùm phòng vé, sự thăng tiến của Triệu Lệ Dĩnh được thúc đẩy bởi những đột phá tự hủy hoại bản thân. Trong quá trình quay Minh Lan Truyện,
cô đã kìm nén diễn xuất bề ngoài của mình, dùng những ngón tay run rẩy và ánh mắt kiềm chế để thể hiện sự nhẫn nhịn của Thịnh Minh Lan. Với những cảnh hành động trên sa mạc trong Princess Asian, cô từ chối dùng diễn viên đóng thế để kéo lê thân hình dưới cái nóng 40 độ C. Trước khi bắt đầu quay Sunflower, cô đã trải nghiệm cuộc sống ở bãi phế liệu, học tiếng địa phương và mỏi vai khi phải mang vác những vật nặng. Đạo diễn Đặng Khả chia sẻ rằng cô luôn mang theo 2 phương án đến trường quay. Một là dựa trên kịch bản, và một là tôi tự điều chỉnh, tự hỏi, liệu điều này có thực tế hơn không? Trong khi các nữ diễn viên năm 1985 vẫn còn mắc kẹt trong các bộ phim thần tượng, Triệu Lệ Dĩnh đã rũ bỏ cái mác ngọt ngào. Trong trailer của City Builder, cô hóa thân thành một cán bộ cơ sở. Những cuộc tranh luận bằng phương ngữ mạnh mẽ và các cuộc đàm phán chính sách của cô khiến khán giả phải thốt lên, không thể nhận ra. Là một nhà sản xuất, cô thúc đẩy các dự án tập trung vào đổi mới công nghệ và các nhóm yếu thế. Tuyên bố, tôi muốn vào vai một đội trưởng điều tra hình sự và cho khán giả thấy thế giới thực. Đằng sau sự thay đổi này là việc cô định hình lại giá trị của một diễn viên, xuất thân từ nông thôn và không phải là diễn viên chuyên nghiệp. Cô từng bị chế giễu là không thể đóng vai chính do khuôn mặt tròn.